Xin kính chào toàn thể quý vị và các bạn. Trong khung giờ đọc truyện ngày hôm nay, xin mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe tiếp phần 4 của câu chuyện Bốc mộ trùng tang, tác giả Quảng Sư Phụ. Ngay ngày hôm sau, Thìa và Nhĩ mang hết đồ đạc cùng nhau dọn đến cái nơi hẻo lánh. Hai vợ chồng đều trông rất vui vẻ, nhất là Thìa nhìn ngôi mộ của cha đã được thợ nề đắp cách đây mấy hôm. Lòng cô hạnh phúc nói, em có cảm giác cha vẫn đang ở bên cạnh chúng ta. Tối hôm ấy thì nhóm lửa nấu thức ăn, Nhĩ thì phụ giúp vợ thái rau. Hai người phải tạm sống trong một túp lều nhỏ, vậy mà trông ấm cúng lắm. Khi cả hai đang dùng bữa, ngoài trời gió thổi ngày càng mạnh, những tiếng rít u u nghe mới đáng sợ làm sao. Chắc đêm nay mưa lớn đấy anh ạ. Đừng lo, cọc anh đóng chắc lắm. Nhĩ có giỏi trong xẻ gỗ, dựng lán đến đâu thì đây cũng chỉ là nơi tạm bợ. Khó mà chống chọi với thời tiết. Mới đấy mưa đã ào ạt không ngừng đổ xuống. Có mấy chỗ trong lều bị dột nước, ướt cả mớ rơm là chỗ nằm của hai vợ chồng. Không gian quanh đây trở nên lạnh lắm. Những cơn gió lớn liên tiếp đập ầm ầm vào vách như mấy gã khổng lồ đang ra sức phá tung tất cả. Tiếng vù vù, ôi, một mảnh tre bằng lá đã bị thổi phăng đi. Mưa tạt ào ào vào khiến hai vợ chồng ướt sũng. Để anh ra ngoài lợp lại. Ôi đừng anh, gió to, nguy hiểm lắm đấy. Không sao, chỗ đây là bãi đất trống mà em. Nhĩ gồng mình dưới cơn mưa đêm rả rích, thì đâu thể ngồi yên, cô cũng ra hỗ trợ chồng. Sau một hồi gắng sức, cả hai đã chắn xong, chuẩn bị trở lại vào lều. Bỗng họ nghe tiếng người nào đấy rất gần. Ơ, ai thế nhỉ? Ngọn sáng cam cam bay dập dờn tiến đến, dường như là một người đàn ông lớn tuổi. Ông ta đang cầm chiếc ô, tay còn lại thì giữ chiếc đèn trong lớp áo khoác. Người đó đến gần hơn một chút, Nhĩ tức thì nhận ra ngay. Ôi, cha, cha kìa, là cha, con chào cha. Ba người quây quần bên nhau trong túp lều. Người đối diện với hai vợ chồng Thìa là cha của Nhĩ, tên là Ngoai. Ông trạc tuổi với cụ Lộng, nhưng trông khỏe khoắn, minh mẫn hơn nhiều. Xin lỗi cha, củi ướt nên con không pha trà mới được, cha dùng tạm nhé. Con mới pha lúc chiều thôi ạ. Thì mời cụ Ngoai cốc trà. Hà, có gì đâu, cứ tự nhiên đi. Nhĩ thắc mắc, sao cha biết chúng con ở đây mà tìm đến thế ạ? Đôi mắt cụ Ngoai nhìn sang hướng khác, rồi rất nhanh lại chăm chăm vào vợ chồng Thìa, tựa như ông đang giấu gì đó. Nhưng hai người kia không thể nhận ra. Thì là phải cảm ơn Tị, thằng con ông Hiệt đấy. Dạ là sao ạ? Cha Nhĩ đưa một tờ giấy cho hai vợ chồng. Đây là thư Tị đã viết và gửi cho ta, nói về việc hai đứa bị bắt oan và ông xui của ta qua đời, mời ta đến đấy. Thì ngạc nhiên, ôi vậy chắc anh Tị đã truyền cho cha khá lâu rồi, khi chúng con còn đang bị giam. Anh ấy lúc nào cũng thế, luôn làm những việc tốt nhưng chẳng nói ra. Nhĩ nhìn cụ Ngoai, mấy hôm nay con cũng tính viết thư, nhưng sợ cha đang không khỏe, nhận tin này lại gặp chuyện gì. Vì dẫu sao quan hệ của hai người thân thiết, con dự định thu xếp cuối tháng thì đi thăm cha rồi nói luôn một thể. Ồ có gì đâu, đường xá xa xôi, ta đến cũng chẳng kịp phúng. Với lại mì chữ nghĩa thì như gà bới, ta đọc xong chưa chắc đã hiểu gì. Nhĩ bật cười, nhưng anh có cảm giác điều nào đấy không đúng lắm. Ơ, mà cha, giờ cha mới nhận được thư này hả? À, phải, tầm 4 ngày trước.
nhận được là ta lên đường ngay. Chắc dạo này chiến sự phức tạp, mấy ông phát thư giao chậm ấy mà. Bình thường thôi con. Dạ. Còn lúc nãy ta có đến nhà tìm, thằng con ông Bằng bảo hai đứa dọn ra đây rồi. Nó tiện đường đi bốc thuốc nên chỉ hướng cho ta vào đây đấy. Dạ, dạ thế ạ. Thì tranh thủ xếp lại mấy túi hành lý của cụ Ngoai cho ngay ngắn. Cô có phần ngạc nhiên. Ôi, đường thì xa xăm, cha mang nhiều như vậy thì nhọc lắm à. Người đàn ông ấy nở nụ cười với hai vợ chồng. Vì đợt này ta muốn dọn đến sống cùng hai con mà. Dạ. Cụ Ngoai vỗ vỗ vào cái lưng của mình. Ta tuổi già sức yếu rồi, không lẽ hai con nỡ để ta chết già một mình ư? Dù sao giờ cũng có đất riêng, tiện mà, đúng không? Mặc dù có hơi bất ngờ, nhưng vợ chồng Thìa đều rất vui. Dạ, thế cha ở lại với chúng con nhé. Thời gian trôi qua nhanh đến bất ngờ. Thấm thoát đã hơn 5 năm kể từ ngày cụ Lậu mất. Tên Thang sau khi có gần như toàn bộ gia sản, hắn ngày đêm rượu chè cờ bạc, chẳng chí thú gì vào việc làm ăn. Không chỉ vậy, gã ta còn xây rào chắn vườn. Người nhà cụ Hiệt hay cụ Bằng đều chẳng được phép qua như trước đây. Đến mấy cái cây sai quả nằm giữa phần đất ranh giới, tên Thang cũng chiếm nốt. Vợ chồng nhà ấy tiêu xong một mớ tiền, lại xẻ đất xẻ ruộng rồi đem bán. Thêm mấy công mà ngày trước cổ lộng cho người khác thuê. Còn thời hạn, nhưng tên Thang cũng dành cho kỳ được. Tài sản cứ thế vơi dần. Đã chẳng làm ra đồng bạc nào, lại còn có thêm miệng ăn. Trước cái cảnh ấy, tên Thang đã nhiều lần lấy tiền đi kinh doanh, nhưng 2-3 hôm thì lại thua lỗ, xong quay về với chén rượu con bạc. Ai nhìn vào đều lắc đầu ngán ngẩm. Trái ngược hoàn toàn với cảnh tệ hại ấy, nay Thìa và Nhữ đã dựng được cơ ngơi. Họ giàu lên một cách đáng kinh ngạc, khiến dân trong làng trầm trồ ngưỡng mộ. Nhĩ liên tiếp có những đơn hàng lớn. Anh mở được xưởng gỗ, thuê cả chục công nhân. Thì chỉ cần lo việc nội trợ, phụng dưỡng cụ Ngoai. Cuộc sống của họ đầy ấm no, xây ngôi nhà mới rất khang trang, nhưng vẫn trên phần đất ngày nào tên Thang cho họ. Nghe thì có vẻ vợ chồng Thìa đã có nhiều lựa chọn hơn. Một nơi địa thế tốt, nhưng không, mảnh đất cằn cỗi, giờ cũng khác rồi. Chẳng hiểu vì lý gì, cỏ cây ở đấy càng ngày càng tốt tươi, dù không ai chăm, cũng chẳng người trồng. Chim chóc thì thay nhau về làm tổ đầy ắp, trăm hoa tươi tắn đua nở, mùa nào cũng như xuân. Nhất là ở vị trí phần mộ của cụ Lộng. Thật khó mà tưởng tượng đó từng là mảnh đất kẻ đời đều chê bai. Và không riêng gì vợ chồng Thìa, nhà ông Tị cũng trở nên nhiều của cải, làm ăn suôn sẻ vô cùng. Tối hôm ấy, Nhĩ còn sổ sách phải xem. Anh thức đến tận canh 3 để hoàn thành. Ôi, cuối cùng thì cũng được nghỉ ngơi rồi. Nhĩ vươn vai, ngáp ngắn ngáp dài. Anh bước về phòng, ngang qua cửa sổ. Bỗng, Nhĩ thấy có bóng người ngoài hiên. Ủa, cha không ngủ được à? Cổ Ngoai chẳng đáp lại. Trông ông ấy suy tư lắm. Có chuyện gì hả cha ơi? Cha! Cổ Ngoai đứng dậy, nhìn vào trong nhà. Con Thìa đã ngủ chưa? Dạ rồi ạ. Sao thế cha? Nhìn cha hơi lạ. Cha không khỏe à? Theo ta có vài chuyện muốn nói với con. Hai người bước đến ngôi mộ của cụ Lộng, nằm ngay giữa sân trước. Phủ quanh là những bụi hoa, cây tán phủ rộng. Lúc chuẩn bị dựng nhà mới, Nhĩ có ý bố trí làm sao cho móng nằm ở phía đông của ngôi mộ. Vì nghe một thầy địa nói thế là tốt. Nhưng cha anh lại yêu cầu vị trí hiện tại. Hình dung thì là chính diện với cửa ra vào. Nhĩ này, có bao giờ con thắc mắc trước những việc ta làm, những điều ta quyết không? Dạ, đừng rụt rè, cứ nói đi.
Nhĩ vốn cởi mở, thân thiết với cha từ bé. Giữa hai người không hề có khoảng cách thế hệ hay gia phong quá mức. Nhưng kể từ khi cha Nhĩ đến đây sống cùng, anh chợt có những cảm giác rất lạ, không còn gần được nữa. Dạ có. Ừ, con không hiểu. Một vài đêm con thấy cha. Nụ cười cổ ngoai đầy huyền bí, mờ ảo dưới ánh trăng. Ông tiếp tục hỏi, còn gì nữa? Nhĩ hít một hơi thật sâu rồi đáp, dạ, con có kể cho cha nghe về việc vợ chồng con nhờ cô Nhạn hồi trước. Chắc cha vẫn nhớ. Mà hiểm nguy từ lâu đã chẳng còn, cuộc sống ngày một tốt lên. Con chợt nhớ đến lời cô từng nói. Cô bảo việc cô đã xong, sau sẽ có một người khác chu toàn sự tiếp theo. Người đó rất gần, cũng rất xa. Có phải đấy chính là cha không? Cổ ngoai đặt bàn tay lên vai Nhĩ. Có lẽ đã đến lúc rồi. Nếu ta nói ta không phải cha ruột của con thì sao? Lời cụ ngoai vừa thốt lên như sét đánh qua tai Nhĩ. Chỉ bấy nhiêu cũng khiến anh đứng không vững nữa. Cha đừng đùa chứ. Bàn tay cụ ngoai bám chặt vào vai người phía trước. Có lẽ ông cũng rất buồn lòng khi phải rằng điều ấy. Nhưng thực sự nó chẳng quan trọng bằng chuyện thực chất ông là ai. Cái gì? Cha? Đúng vậy. Còn một số điều nữa, nếu không nói, ta sẽ chẳng còn cơ hội. Khi đã nghe toàn bộ, Nhĩ sững sờ. Lúc này anh không khác gì bức tượng đá, cặp mắt thất thần nhìn ngôi mộ. Cổ ngoai thở một hơi dài như trút bao nhiêu là nặng nề mà ông cất giữ sâu trong lòng bấy lâu nay. Ta hiểu cảm giác của con. Con đang rất giận ta. Ta không dám hy vọng sẽ được con gọi ta là cha thêm lần nào nữa. Nhưng ý trời đã định, kiếp số chẳng thể dịch. Ông cụ cúi đầu bước trở lại vào nhà, để lại Nhĩ với biết bao nhiêu nỗi bi sầu bâng cua. Vài ngày sau, lại thắng rồi. Vợ Thang tức tối, đêm hôm khuya khoắt, mộ ta vẫn đang chơi bài cùng mấy quen thói rừng mỡ. Mẹ nó, sao cả ngày hôm nay toàn thua thế này? Mấy bà có gian lận không đấy? Ê, chuyện chị hót thua từ đầu canh đến cuối canh có gì lạ đâu hả? Ôi, mấy mụ mê bài bạc cười ra già châm chọc. Hót quay lưng đi. Trời, không chơi nữa. Vờ vậy chứ ta đang lục lọi túi quần xem còn đồng nào để đánh tiếp hay không. Ôi, thiếu chị hót thì còn gì vui nữa chứ. Thôi, giờ kiếm chuyện nói đi. Được đấy, phải rồi ha. Nghe bên nhà cụ Bính, người mới mất đấy. Người thằng Ích phải không? Nó còn trẻ mà, thế bị làm sao thế? Một nhiều chuyện hạ giọng xuống để tăng sự ly kỳ. Bị người ta chơi ngài đấy. Hót chú ý đến, mộ lắng tai nghe. Ngài á? Thật không? Này, đó là cái gì thế? Rồi bà kém hiểu biết quá đi. Tôi nghe người ta bảo rằng ngải có rất nhiều loại nhá. Nào là lấy từ rừng thiêng, đào dưới đất đồng, còn có luyện bằng các bộ phận trên cơ thể người nữa đấy. Chẳng dễ mà sở hữu ngải đâu. Eo ôi, khó vậy ư? Nhưng đêm hôm nghe thấy hãi thế. Chính vì vậy, con ngải mới có phép thuật vô biên. Những kẻ nuôi thứ đó điều khiển được nó, đến phá hoại cơ đồ, thậm chí là lấy mạng bất cứ ai nếu bọn chúng muốn đấy. Ôi nghe mà kinh quá. Chưa hết đâu. Mấy thầy, mấy bà còn bảo người bị trúng ngải không khó để nhận biết. Đầu tiên, tiền bạc của họ sẽ vơi bớt. Ra đường gặp toàn chuyện đen, chuyện xui. Về nhà thì vợ chồng con cái lại bất hòa.
Cuối cùng, sức khỏe của người chúng ngài sa sút nghiêm trọng và chết dần chết mòn trong đau đớn. Ôi, thế đúng thật thằng Ích bị ếm rồi. Tôi nghe nó phải bán mấy chiếc thuyền để đền vì chuyến hàng gặp nạn. Rồi con vợ khi không lại đi vụng trộm với thằng Gánh Bông, bị bắt tại trận đấy. Ừ, đủ thứ tai ương. Việc thằng Ích chết cũng có rõ lý do đâu. Nhà bảo là bệnh, nhưng bệnh gì mà toàn mời thầy Pháp về không thôi. Thế thì cái tên gieo ngải đúng là độc ác quá. Ủa, vậy có cách nào biết hắn là ai để mà trừng trị không? Nằm mơ nhá. Luyện được cái thứ tà thuật đó thì cao siêu lắm đấy. Chuyện kết thúc, hắn chỉ việc ngồi rung đùi mà hưởng phước phần của kẻ bị ngải ám thôi. Ồ, thế tức là chuyển may mắn tài lộc từ người này sang người khác á? Hấp dẫn thật. Mà sao nghe chuyện này tự nhiên tôi liên tưởng thấy giống chị Hót nhà mình vậy ta? Một liếc xéo về phía mộ vợ của Thang. Ê, nói cái gì đấy? Đừng có vớ vẩn. Ngài cây đách. Bà đây ứ tin nhá. Ôi, thôi kệ chị đi. Chơi tiếp đi chị em ơi. Mộ Hót hầm hầm bỏ về. Trên con đường làng giờ đã chẳng còn một bóng người. Chỉ ngọn gió thổi hiu hiu qua mấy lũy tre rậm rạp. Hót vừa cầm đèn dầu vừa bước đi. Đầu nghĩ lại chuyện mấy ở sòng bạc đã nói. Truyền tài lộc từ tay kẻ bị trúng ngải qua kẻ nuôi ngải sao? Chẳng nhẽ vợ chồng con thìa nó chơi tà thuật với mình ư? Nhưng vô lý thế nào ấy chứ? Bọn nó ngu đần như vậy thì làm gì biết mấy cái thứ đó chứ? Thôi kệ, chắc mình nghĩ nhiều quá rồi. Đến ngã ba, có một lối dẫn đến nhà vợ chồng thìa. Hót bèn ngẫm bụng rồi theo hướng ấy. Thì thoảng bà ta có đến vay tiền thìa mỗi lúc kẹt thì đều vui vẻ cho mượn mà chẳng yêu cầu thời hạn hay tính lãi. Tuy nhiên, chưa khi nào mộ Hót ghé vào giấc khuya lắc khuya lơ thế này. Đến trước cổng nhà vợ chồng thìa, mụ đàn bà ấy lại chuẩn bị réo gọi ồn ào như mọi khi. Nhưng chợt mụ ta nghe có tiếng bước chân. Quái, chẳng nhẽ giờ này còn có kẻ ra ngoài vườn à? Mụ Hót ngẫm bụng. Tò mò, mụ ta lấm la lấm lét như ăn trộm. Di chuyển thật khẽ dọc theo tường rào. Mụ phát hiện có một cái lỗ. Từ đây sẽ nhìn được vào bên trong. Ồ, là ông ngoai. Dưới những cành nhánh tùm, cha nhĩ đang đứng nghiêm trang, làm hành động chắp tay lại, hai mắt nhắm nghiền. Cứ như đang rất tập trung, chẳng màng gì đến mọi sự xung quanh. Sở dĩ mộ vợ Thang có thể thấy rõ tới như vậy là nhờ chiếc đèn dầu mà cụ ngoai đang đặt giữa cái mả. Hừ, giấc này, ông ấy còn đến mộ cha chồng ta khấn xin gì à? Thời gian trôi, cổ ngoai cứ đứng đấy. Mộ vợ Thang bị muỗi chích ngứa ngáy khó chịu, bắt đầu mất kiên nhẫn. Nhưng dường như giờ thời khắc mới đến, một cơn gió mạnh bất chợt thổi qua. Vùng trời trên cao, những ánh mây dày cộm dần phủ lấp ánh trăng. Cổ ngoai thôi chắp tay. Ông ngồi xuống, trông như đang lấy thứ gì đó từ trong túi đồ đặt gần đấy. Mộ Hót căng cặp mắt ra hết cỡ mà dòm. Ấy thế, mộ vẫn chẳng xác định được rốt cuộc ông cụ kia đang cầm những vật gì trên tay. Nhưng mộ đoán nó khá nặng, người kia chẳng dễ mà đưa cao lên. Không chỉ vậy, hai vật đó còn phản chiếu ánh sáng của chiếc đèn dầu. Cổ ngoai bước đi thật chậm rãi về hướng một gốc ngôi mộ. Mộ Hót cau có khó chịu, người kia đang xoay lưng về phía bà ta, chẳng biết cổ ngoai đang chuẩn bị làm gì. Cạch, tiếng động không quá lớn vang lên. Bấy giờ mộ vợ Thang áp chặt bàn mặt vào cái lỗ, cố di chuyển làm sao để thấy rõ hơn. Nhưng vô ích, mộ ta chỉ có thể suy được cổ ngoai như đang làm hành động cầm búa đóng vật gì đấy xuống gốc mộ. Mộ nhíu mày. Hừ, thật mất thời gian.
chắc người già lầm cẩm, nghĩ mình là thợ nề đấy mà. Thầm cười khinh, Mụ Hót có ý định không theo dõi nữa, nhưng khi ả ta chuẩn bị rời cặp mắt khỏi chiếc lỗ, điều bất thường chợt xuất hiện. Hơ! Qua ánh sáng phát ra từ cây đèn, Mụ Hót trông thấy một cột khói đang bốc nghi ngút lên từ chính vị trí cổ ngoai vừa làm hành động chưa thể lý giải. Nhưng điều đáng nói ở đây, cái thứ khói đen sì ấy đã vậy còn tạo thành hình thù như một người đang lơ lửng vậy. Mụ Hót há hốc cả mồm trong kinh hãi. Mọi thứ diễn ra khá nhanh, chỉ một lát sau, những thứ mờ ảo đã tan biến mất. Cổ ngoai chắp tay lại rồi mang túi đồ trở vào nhà, không còn nghĩ đến chuyện vay tiền mượn bạc nữa. Mụ vợ Thang tức tốc chạy về trong đêm. Vừa về tới nhà, mụ đã oàn oàn cái mồm. Ông ơi! Tên Thang chưa ngủ, hắn còn đang nhậu nhẹt với bọn đàn em ngoài sân. Chúng là mấy tên côn đồ vô công dỗi nghề ở cái làng này, đi theo Thang kiếm trác. Trông tên nào giờ cũng đã say mềm. Chị Hai về rồi kìa! Chào chị Hai! Ông ra đây tôi bảo! Mụ Hót kéo tay chồng. Ôi cái bà này! Sao? Bùa ngải ư? Đứng ở một góc tối trong sân, Hót kể cho gã chồng nghe những chuyện vừa rồi đã chứng kiến, cũng như lời từ mấy ở sòng bạc. Tên Thang ít khi để tâm đến chuyện ma cỏ, pháp thuật này nọ, nhưng trước nay vợ nói gì, lúc nào gã cũng tin. Ông không thấy là bọn con thìa ngày càng giàu có, còn chúng mình thì cứ gặp xui xẻo, làm ăn thua lũa triền miên đấy. Mồm vẫn nồng nặc mùi rượu, nhưng tên Thang như tỉnh hẳn khỏi men say. Mẹ kiếp, nhớ rồi. Thế mà nào giờ tôi cứ nghĩ con thìa nó thương cha thật. Hóa ra nó lấy cái mảnh đất xa xa để dễ bề lén lút nuôi ngải sau lưng mình. Giời ạ, ông đần nó vừa thôi. Nó thì làm gì đủ tài để làm chuyện đó chứ. Nhờ thằng cha Nhĩ cả đấy. Đúng. Mụ vợ Thang nhìn về phía màn đêm. Tôi đã nghi ngờ từ rất lâu rồi, giờ thì rõ rồi. Đâu phải dĩ nhiên mà cha chịu gà con thìa cho thằng Nhĩ chứ. Kẻ khố rách áo ôm đó. Chắc chắn ông ngoai là một tay phù thủy có khả năng mê hoặc. Phù thủy sao? Là cái gì? Mụ Hót cốc một phát vào đầu gã chồng. Ôi, đần nó vừa thôi. Ông bớt chén chú chén anh lại đi. Đi mà mò mẫm chuyện đời hộ tôi cái. Phù thủy là mấy tên chuyên luyện phép, luyện thuật như thầy bà đấy. Mà tôi nghe bảo phù thủy đa phần là biết làm ngải, hiểu không? Tên Thang nắm chặt cú đấm lại với bản tính ngông cuồng sẵn có. Hắn nghe vậy mà chẳng chút nào sợ sệt. Được lắm, dám cả gan chơi xấu tao bấy lâu nay. Vậy bây giờ để tôi dẫn đàn em qua đấy, đánh cho bọn nó một trận rồi bắt nhốt cái lão ngoai lại. Ôi giời ơi là giời, ông có bị điên không hả? Hắn là phù thủy, làm sao chúng ta xui tận mạng thì chẳng tầm thường đâu. Đọc hắn vật cho chết như chuyện thằng X đấy. Hơi giời, thế bây giờ phải làm sao đây? Mụ Hót đăm chiêu suy nghĩ. Mời thầy. Không, chưa chắc đối phó được, lại tốn kém. Nếu gặp phải bọn vớ vẩn, chúng ta nên theo dõi một thời gian đã, tìm ra cách cái lão ấy dùng ngải rồi hẵng tính tiếp. Thời gian sau đó, tên Thang, mụ vợ và đám đàn em thường xuyên dòm qua nhà vợ chồng thìa. Chúng âm thầm quan sát hành động của từng người, lâu lâu lại giả vờ ghé chơi. Cứ thế, từ ngày này qua tháng nọ, cũng khá lâu chưa phát hiện gì mới. Tên Thang và đàn em dần thấy nạn, cũng thôi để mắt đến. Về phía vợ chồng thìa, họ chẳng nghi ngờ hay biết chuyện gì. Riêng cái việc cụ ngoai đã để kể cho Nhĩ nghe những bí mật của cuộc đời ông. Nhĩ nặng lòng vài hôm, nhưng sau anh lại vui vẻ, vì anh xem cụ ngoai là cha ruột của mình, dẫu thế nào đi nữa. Vào một đêm trời tối đen như mực,
Những cơn gió lốc thổi bụi rác bay tứ tán. Mộ Hót xộc vào nhà. Ông ơi, ông ơi! Tên Thang lại trong hơi men với bọn dồi nghề như mọi khi. Gì đấy? Có tin mới hả chị hai? Đôi mắt Mộ Hót ánh nhìn lưỡi dao. Lão ấy đang luyện ngải đấy. Cái gì? Thật không chị hai? Sao bà biết? Thì hắn ta lại cầm vật gì đó đóng xuống mộ cha rồi đấy. Gã Thang chể môi. Sao? Tưởng thế nào? Lạ lắm hả? Suốt mấy tháng qua thấy cảnh ấy vài ba lần phát chán rồi. Phải đấy chị hai ơi, chắc lão đó đốt củi cho ấm nên bốc khói lên ấy mà. Vì lão toàn làm vào đêm khuya thôi. Ừ, nó nói có lý đấy chị ạ. Dù sao, khoảng cách hơi xa nên chắc chúng ta trông gà hóa quốc, suy nghĩ vớ vẩn thôi. Dầm, Mộ Hót tức giận, đập một phát thật mạnh xuống bàn. Ông và cái lũ ăn hại này ấy, thật hết thuốc chữa rồi. Có hiểu phù thủy giỏi che mắt thế nào không hả? Tỉnh táo lên đi. Tên Thang không chấp nhận lời mụ vợ nói. Hắn lớn tiếng. Này này, chỉ có nó bị lú lấp thôi. Tôi vẫn nhìn rõ lắm đấy nhá. Vậy ông nói xem, ông đã thấy gì nào? À tôi thấy... Tên Thang vuốt cằm. Hình như cứ hôm nào mà lão ấy cầm vật gõ vào mộ là bữa ấy tôi gặp chuyện thì phải. Đúng rồi, như hôm nay tôi vừa bị thằng hỏi mua ruộng ép giá đấy. Mộ Hót nhếch miệng cười. Thế thì ông chưa bị che mắt thật. Nói cho mà nghe, hôm nay tôi cũng xui tận mạng đấy. Mẹ nói chứ, đầu canh thì ăn, cuối canh thì lại thua sạch trụi. Một tên ngồi cạnh Thang chêm lời. Nếu vậy thì em đoán cái giống bùa ngải lão ấy sử dụng là loài thu linh khí đấy. Hả? Em từng được nghe kể mấy loại ngải kiếm được trong rừng sâu, đem về rồi luyện xong thì bắt buộc vào những ngày đặc biệt nào đấy trong tháng phải cho nó nuốt gì đó từ đất trời. Ví dụ như sương sớm chẳng hạn, ắt là duy trì cái phép đã yểm lên con mồi. Vợ chồng Thang trừng mắt nhìn nhau. Thì ra là thế sao? Mẹ kiếp nhà nó chứ. Vậy chắc chắn việc cái lão ngoai hay làm là để con ngài lấy khí từ mộ rồi. Phải qua hỏi tội cái lão giả ấy mới được. Cùng lúc đó, mấy đứa nhỏ lại quấy khóc phía trong. Hừ, bà vào trông chúng nó đi. Nếu nói Thang là kẻ xấu xa muôn đường thì cũng chẳng đúng. Vì chí ít hắn vẫn biết lo cho con cái và quan tâm đến đám trẻ ấy rất nhiều. Ông phải cẩn thận đấy. Chỉ cần lấy được con ngải là xong nhá. Ê, bọn bay còn ngồi ì ra đấy làm gì? Đi theo anh hai bọn bay mau. Thang bước đằng trước, mấy tên đàn em rụt rè theo phía sau giữa màn đêm tĩnh mịch. Những trận gió lớn ào ạt vào cành nhánh ven đường tạo ra vô vàn âm thanh kỳ dị. Cái đám sai vặt của Thang vốn dĩ chỉ giỏi dọa nạt kẻ yếu thế. Hễ gặp chuyện lớn là bọn chúng tìm đường chạy trước. Lần này cũng tương tự. Tên nào mà chẳng lo sẽ bị chúng ngại chứ. Và khi Thang đến trước cổng nhà vợ chồng Thìa, quay lưng lại, đã chẳng còn tên nào. Mẹ, cái lũ vô tích sự này. Đúng lúc đó, có ông gánh dầu đi ngang qua, ngó về phía cái kẻ đang rình mò. Nhìn cái gì mà nhìn? Người ấy đi khỏi. Thang chẳng để tâm. Hắn dòm vào bên trong, thấy vẫn sáng đèn. Thang ngẫm, hình như hôm nay vợ chồng chúng nó đi đám tiệc ở huyện bên rồi. Chắc giờ này vẫn chưa về. Bọn này cũng không thuê người làm. Vậy trong ấy bây giờ chỉ có hắn thôi. Một lão già ở cái độ gần đất xa trời, chẳng thể làm Thang này khiếp sợ. Nhưng mà ta phải từ từ. Giấu cây dựa bén ngót đã bọc kín trong vải sau lưng. Tay còn lại tên Thang gõ cửa cổng. Hắn tìm vợ chồng Thìa. Hai em ơi, có ai không? Cô ngoai từ trong ngóng qua cửa sổ. Ông chỉ nghĩ đơn thuần ai đấy đang có việc cần. Cô ta từng bước chậm chậm đến bên cổng.
Ồ, thằng đấy à? Có kẻ đang có âm mưu tỏ ra niềm nở, ăn nói lễ phép. Dạ dạ, con đây. Hai đứa nó đâu rồi à? Cổ Ngoai không ngạc nhiên trước thái độ của Thang, vì xưa nay ông hiếm khi tiếp xúc với tên này. Hơn nữa thì luôn lựa lời khi kể với cha chồng về Thang, để ông không nghĩ hắn là kẻ xấu. Chẳng ai muốn trong mắt người khác ruột thịt của mình lại không ra gì. Huống hồ thì vẫn luôn kính trọng Thang. Chúng nó đi đám chưa về, chắc lát nữa đấy. Hay con vào nhà? Ơ, thế có phiền quá không ạ? Không sao, không sao, người thân thuộc cả mà. Con cứ vào đi, ngoài trời gió to lắm đấy. Thang bước phía sau cổ Ngoai. Hắn nở nụ cười đầy gian trá. Vào bên trong, Thang ngồi xuống ghế. Ông cụ hiếu khách bèn bảo: để ta ra sau pha ấm trà với lấy chút bánh. Nhìn bóng người đàn ông lớn tuổi dần đi khuất, tên Thang vội rời khỏi ghế. Hắn lần theo lối chính trong nhà, phát hiện một căn phòng đang mở cửa sáng đèn. Trong thì bài trí giản dị, hắn nhận ra ngay đây đích thị là phòng của Ngoai. Chẳng những vậy, hắn vừa vào đã thấy ngay cái túi mà mỗi lần ông cụ đến bên mộ hay mang theo. Hứ! Ồ, xin lỗi con chờ có lâu không? Cụ Ngoai liền đặt trà bánh xuống bàn. Ông thấy Thang đang đứng nhìn ra ngoài sân. Hà, dĩ nhiên là không lâu bằng thời gian bọn mi hãm hại ta rồi. Hắn từ từ xoay đầu lại. Ông cụ ngơ ngác. Hơ, con nói gì đây? Tên Thang bước từng bước tới gần. Hắn phì cười hỏi: đến giờ phút này mà mi còn già đò ư? Nói mau, tại sao mi dám bỏ bùa hại vợ chồng ta hả? Bàn tay thô ráp của Thang túm chặt lấy vạt áo của Ngoai. Người đàn ông cứ ngơ ra, chẳng tài nào rõ kẻ trước mặt mình đang nói gì và vì lý do tại sao. Hắn trở nên hung hãn tới nhường ấy. Thế nhưng đây mới thực sự là con người thật của tên Thang. Nghĩa là như thế nào? Con có lầm lẫn không đấy? Được, mi ngoan cố, chẳng chịu nhận chứ gì. Ta có bằng chứng đây. Thang buông áo cổ Ngoai. Hắn lôi từ dưới ghế ra cái túi mà ban nãy đã lấy trong phòng ông cụ. Nào, mi giải thích đi, đây là thứ quái gì hả? Quẳng chiếc túi qua một bên. Giờ trên tay Thang đang là hai vật trông rất lạ. Chúng đều có ánh kim, tựa bằng bạc, một thứ dài tầm gang tay, đầu nhọn, đầu tỏa giống như cây đinh, nhưng thân thì lại to. Trên ấy buộc một đoạn vải đỏ, còn có mấy nét ngoằn ngoèo được viết bằng mực đen. Không tài nào hiểu được nội dung. Vật còn lại thì to bằng cái nắm tay, khá nặng. Trên quấn vải vàng, nhưng cũng có những ký tự lạ y hệt món đồ kia. Mau trả lại đây cho ta. Cổ Ngoai lên tiếng. Rồi cổ Ngoai tức thì lao đến. Ông quyết lấy lại bằng được cái thứ trong tay kẻ xấu xa kia. Mi nằm mơ đi, đừng hòng tiếp tục hại bọn ta nhá. Cả hai vùng vằng. Tên Thang khá bất ngờ khi ông cụ lại khá khỏe. Hắn điên tiết lên: cái lão già khốn khiếp này! Bốp bốp, tên Thang dùng bàn tay thô cứng của hắn đấm thùm thụp vào lưng cụ Ngoai. Ta cho mi chết này! Ông cụ choáng váng, mồm trào máu cục, nhưng ông vẫn gắng sức giật lại món đồ. Có lẽ thứ ấy vô cùng quan trọng. Cứng đầu này! Trước những đòn trời giáng liên hồi ấy, đến người trẻ tuổi còn chẳng chịu nổi, huống chi là một ông cụ. Cút ra! Tên Thang xô mảnh cụ Ngoai. Ông chới với, ngã ngược về phía sau. Bộp, đầu ông cụ va vào cái cạnh bàn. Ông ngã uịch ngay xuống đất, nằm im bất động. Xem mi còn dám chống đối nữa hay không? Tên Thang bước lại. Hắn ta đá vào bụng cụ Ngoai. Này, có giỏi thì dùng tà phép đánh lại ta đi. Sao chỉ mới có như vậy mà đã quỵ rồi hả? Đúng là tên phù thủy yếu ớt mà.
Dùng bàn chân lay lay mãi, người kia vẫn chẳng động đậy. Thang bắt đầu nhận ra điều gì đó. Hắn bèn khuỵu xuống, đưa những ngón tay đang dần run lên như cơn sốt rét về phía mũi cổ ngoài. Ôi! Thang vội rụt lại. Hắn hoảng loạn ngã về sau, cặp mắt không còn giọt máu. Thang phát hiện ra rằng ông cụ đã chẳng còn thở nữa. Trời! Trời ơi! Hai hàm răng tên Thang đánh vào nhau loạn xạ. Ta giết người rồi! Tên ấy sợ hãi vô cùng. Hắn rối rít bò dậy, nhanh chân hướng về phía cửa với ý định tẩu thoát. Oai! Thang vấp trúng ngay cái thứ ban nãy hắn giằng co với ông cụ. Tên ác ôn chúi nhủi ra đất. Bùa ngải khốn khiếp! Cố ngã đau điếng tự giúp hắn tỉnh táo hơn. Thang sực nhớ lại. Không được rồi, lúc chuẩn bị vào đây có một thằng bán dầu, hình như nó đã nhìn thấy ta. Nếu giờ mà bỏ chạy, để mọi thứ ở đây, vợ chồng con Thìa về sẽ thấy rồi đi trình báo quan. Họ tiến hành điều tra, cỡ nào mà chẳng truy ra ta kia chứ. Tên Thang nhìn ngó xung quanh trong vô thức. Đó là cây dừa bọc trong vải đen, lúc mang vào đây đang dưới gầm bàn. Chính hắn đã giấu nó. Thang vội vã chồm lại, cầm vật đó lên. Có lẽ chỉ còn duy nhất cách này. Tên ấy bèn lôi thi thể ông cụ sền sệt trên sàn hướng ra sau hè, nắm cán dừa trong tay. Thang nhìn cái xác người đang nằm trên thềm đá qua ánh sáng hắt từ nhà. Hắn biết vợ chồng Thìa có thể trở về bất cứ lúc nào, không còn thời gian để nghĩ ngợi thêm nữa. Nhắm chặt mắt lại đến nhăn nhúm cả trán, Thang đưa cây dừa lên bổ xuống. Phập phập, những âm thanh lạnh người vang lên giữa cảnh đêm hoang vắng. Được vài phát, Thang chẳng còn nhát tay nữa. Hắn cứ thế vung cây dừa lạnh tanh vào cái thân thể dần đứt lìa ra từng khúc. Chiếc áo Thang mặc chốc chốc đã ướt sũng mùi máu tanh. Chập sau, trên thềm bấy giờ chỉ còn lại một bớ bầy nhầy, tóc tai, mấy khúc xương cứng. Cái sọ cũng vỡ lẫn lộn trong đống thịt đỏ ngầu. Thang buông cây dừa ra, hắn ngồi thở phì phèo. Cũng tại mi hãm hại vợ chồng ta, đáng đời mi lắm. Thang ngẫm bụng, hắn dự tính sẽ dùng sảnh xúc hết cái mớ này cho vào bao, rồi đem về cái ao sau nhà hắn, vứt xuống cho cá ăn. Hiện trường thì lau dọn thật sạch sẽ. Thang nghĩ như vậy sẽ không ai có thể phát hiện ra những điều ác ôn mà hắn đã làm. Cha ơi! Thang hốt hoảng, bỗng có tiếng người gọi ngoài phía cổng. Thôi hỏng rồi, thôi hỏng rồi. Sao nó về đúng lúc vậy chứ? Tên Thang cuống quýt lên. Hắn không biết phải làm thế nào khi vẫn chưa hoàn tất việc phi tang. Khi ấy chỉ mình Thìa đứng ở cổng. Phu xe mới vừa đi khỏi. Chuyện là lúc chiều cô bỗng cảm thấy bất an trong lòng, nên xin phép mọi người về trước với lý do chăm cha. Nhĩ thì gặp được mấy ông chủ lớn ở đám. Anh có dịp kết giao và bàn chuyện liên quan tới hợp tác sau này. Do vậy, Nhĩ bảo Thìa cứ lên xe trước, anh sẽ về sớm sau đó. Thìa cảm thấy rất lạ, đèn ở trong vẫn sáng, nhưng gọi mãi chẳng thấy cha đâu. Nao nao trong lòng thì bèn leo qua rào. Dĩ nhiên việc ấy rất đơn giản, vì thời này cửa cổng chủ yếu dùng để trang trí, không ai xây kiên cố hay cao ngất ngưởng. Cha ơi! Thì tiến vào trong sân, cô đẩy cửa vào gian phía trước. Ơ, có khách à? Trà trên bàn đã nguội, mấy chiếc bánh chẳng ai ăn. Thì nhìn xung quanh không có gì lạ, cũng bởi tên gian ác đã kịp dọn dẹp nơi đây, cất những thứ hắn cho rằng dùng để luyện ngải đi. Cha ơi! Lẽ nào cha ra ngoài rồi sao? Nhưng sao cửa không đóng? Thì đi theo lối chính, ngang qua phòng cũ ngoài. Cô tiện tay lấy cây đèn dầu gần đó, dần ra phía sau. Hai bên càng tăm tối,
thì bỗng ngửi thấy trong không gian u tịch này một mùi hôi thối khiến cô phải nhăn mặt. Thì gọi cha lớn hơn vẫn chẳng có phản hồi. Cô nào biết được rằng từng bước chân của cô đang ngày một đến gần với sự nguy hiểm. Nhìn khung cảnh sau hè đang chìm trong bóng đêm sâu thẳm, thì đặt chân lên thềm đá, cô chợt cảm giác có gì đó nhớt nhớt ở dưới. Đưa cây đèn xuống soi thì hoảng hồn. Gì đây? Là máu ư? Muốn rõ chuyện gì đã xảy ra, cô lia ngọn sáng trên tay về phía trước. Thì suýt nữa đã đánh rơi chiếc đèn. Theo phản xạ, cô lui lại trong sự kinh hãi. Sự thật thì vẫn chưa khẳng định được cái mớ bầy nhầy đỏ lòm cô vừa nhìn thấy chính xác là thứ gì. Nhưng trực giác mách bảo điều nên làm lúc này thì cần phải báo quan. Vừa xoay người về sau, cô trưng trưng cặp mắt. Với nửa vầng sáng của ngọn đèn, một khuôn mặt dính đầy máu lộ ra. Cái mồm đang nở nụ cười của sự hung ác. Xoảng! Tên Thang cầm cái gáo, tạt nước cho những dòng đồ ngầu trôi đi. Hắn dùng khăn chà tới chà lui những vệt cứng đầu. Riêng cái áo, hắn giặt rồi phơi ngoài hiên. Cây rửa cũng đã rửa sạch. Vừa lau vật ấy, Thang vừa lắc đầu. Ông bà từng bảo, đêm khuya cầm mấy thứ này sẽ bị thần bên trong sai khiến. Hồi trước ta cứ nghĩ đó là vớ vẩn, nhưng không ngờ. Thôi thì đều do nó, chẳng phải tại ta. Tên Thang đang tự biện hộ cho tội ác mà hắn đã gieo, chẳng chút ân hận. Sau hơn nửa canh giờ, mọi sự gần như đã xong. Thang ngồi xuống hấp trà, ung dung đùi nhìn hai cái bao đã chất lên chiếc xe đẩy ngoài sân. Vật mà hắn cho rằng là bùa ngải, tên ấy cất tạm nó vào túi quần. Mặc lại áo, Thang ngó nhìn xung quanh xem có thứ gì còn sót hay không. Nghĩ đã ổn thỏa, hắn nhấc chiếc xe đẩy, bắt đầu di chuyển về phía cổng. Cộc cộc cộc. Cái gì? Nữa sao? Cái bọn khốn khiếp này linh thế nhỉ? Thang lúng túng, hết nhìn trái rồi lại nhìn phải. Có tiếng xe ngựa đang đến gần. Để tạm ở đây vậy. Nhìn thấy có bụi lùm rậm rạp cận bên, Thang không suy nghĩ nhiều, hắn đẩy ngay chiếc xe về phía đó. Mẹ, sao lại thế này chứ? Vướng phải gì đó bên dưới. Tên bất nhân không thể đẩy trơ chu được nữa. Hắn gồng hết sức có thể, dồn lực về phía trước. Cái xe chông chênh rồi lật về một hướng. Hai cái bao rơi ra. Tên Thang cuống lên. Hắn vội kéo mấy thứ ấy dựa tạm vào một cái vách, rồi dùng lá cỏ phủ lên. Sau đấy Thang tìm một chỗ để núp mà có thể quan sát được phía cổng. Tên ấy nào biết được rằng nơi hắn giấu hai chiếc bao đựng thịt đựng xương lại chính là ngôi mộ của cụ Lộng. Em ơi, anh về rồi đây, mở cửa cho anh với. Nhĩ nhìn vào nhà, lên tiếng gọi to. Tên Thang trông qua bụi cây, hắn thầm nghĩ, cha của thằng đó luyện ngải thì nó ít nhiều cũng biết đôi chút. Nó báo quan không truy ra được, nhưng nó dùng phép thì sẽ biết ta đã làm. Nhỡ đâu nó báo thù thì sao? Thôi, lỡ leo lên lưng cọp rồi, phải diệt tận gốc. Cặp mắt tên Thang láo liên qua lại. Hắn vừa nảy ra một kế sách. Tên ấy đi dọc theo hàng rào, bất chợt hắn nghe có âm thanh lạ phát ra từ đâu đó, giống tiếng gạch đá cà vào nhau. Nhưng giờ chẳng phải là lúc bận tâm những thứ ấy. Thang chuẩn bị thực hiện âm mưu của mình. Nhĩ đã trèo vào được bên trong. Anh vừa bước đến gần lối vào, bỗng có tiếng gọi to. Nhĩ ơi, gấp lắm rồi. Anh hả anh Thang? Có chuyện gì vậy anh? Nhĩ quay lại phía cổng. Tên gian manh giả vờ luống cuống. Nguy to rồi em ơi. Cha em và con Thìa, bọn họ đang ở ngoài sông đấy.
Ngoài sông sao? Là sao hả anh? Vừa đi vừa nói nhanh lên. Nhĩ thấy đèn sáng nhưng lại chẳng ai ra. Anh cũng đang lo cha và vợ mình có chuyện gì. Giờ thì thêm tên xảo trá kia dừng chuyện. Nhĩ khó mà thoát khỏi mưu của hắn. Hai người chạy giữa đường đêm. Tên Thang nói láo không chớp mắt. Lúc nãy anh với mấy đứa em vừa nhậu xong, đang tiễn chúng về, thì tự nhiên con thìa đi đâu ngang qua trông gấp gáp lắm. Anh hỏi nó bảo cha em bị bắt cóc rồi. Cái gì? Kẻ nào dám làm thế hả anh? Từ từ, chú nghe anh kể. Thì nó đưa cho anh một lá thư, trên ấy có ghi phải mang tiền ra chuộc người, còn không ấy, bọn bắt cóc sẽ giết cha em. Anh nghe vậy đòi đi báo quan ngay, nhưng con thìa không cho. Nó nói nếu manh động, cụ ông khó mà giữ được mạng. Chưa hết đâu, bọn bắt cóc mà phát hiện ra ai ngoài thìa tới đó, chúng lập tức khử ngay. Ôi, có chuyện động trời đến thế sao? Một lũ chẳng xem luật lệ ra gì. Còn vợ em đâu rồi anh? Thì đấy, từ lúc thìa nó đi đến giờ chưa thấy quay lại nữa. Anh biết nên làm sao, mới trải qua báo chú biết đấy. Trời ơi, chỉ vì tham tiếc chuyện làm ăn, em lỡ để gia đình mình rơi vào cảnh hiểm nguy rồi. Trời ơi! Nhĩ lo sốt vó, đôi chân anh ngày càng chạy nhanh. Tên Thang đuổi theo phía sau, hắn thầm cười vì mọi chuyện đã đúng với kế hoạch. Cảnh sông đầy huyền ảo dưới bóng trăng đang dần khuất sau những cụm mây. Ngọn gió thổi ì ào, mấy bụi lau sậy nghiêng mình tựa những con người gầy nhom đang cúi xuống dòng nước đen ngòm. Đây là nơi hiếm ai trong làng dám đến gần, vì nó gần với Gò Thủy Tử, nơi gắn với tích tâm linh đầy bí hiểm. Vừa tới chỗ ấy, Nhĩ đã lớn tiếng gọi: Cha ơi! Vợ ơi! Tên Thang vỗ nhẹ vào vai Nhĩ. Này, khẽ thôi, bọn bắt cóc nghe thấy, chúng nghĩ ta đi cùng nhiều người bây giờ. Dạ, nhưng mà em lo cho cha và vợ em quá anh ơi. Nhĩ nhìn dọc, ngó xuôi tứ phía. Ta thử sang bên kia xem sao. Nhĩ bước đi, tay vạch những bụi cỏ cây chen chúc. Anh cố gắng làm mọi thứ thật khẽ. Nơi đây tối lắm, chẳng nhìn rõ được gì. Ôi! Chân Nhĩ vừa sượt phải cục đá, một âm thanh tỏm: may cho anh đi thêm chút nữa, đã ngã xuống sông rồi. Ôi, chú phải cẩn thận chứ. Dạ, nhìn chú lo lắng như vậy, anh xót quá. Nếu anh nói anh biết cha và vợ chú đang ở đâu, chú có muốn đi gặp họ không? Nhĩ ngờ nghệch, anh lập tức xoay đầu lại. Rớt! Những giọt máu bắn tóe lên. Một thứ gì đấy vừa vụt qua người Nhĩ. Anh vẫn chưa kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra. Cảm giác dưới bụng mình chợt đau nhói. Theo đấy là giọng của kẻ đã dắt anh đến đây. Tao cho mày toại nguyện đấy. Nhĩ chỉ la lên được một tiếng, cả cơ thể anh đã ngã ngược về đằng sau. Tùm! Mẹ kiếp! Tên Thang tức giận nhìn xuống dòng nước tối tăm. Hắn tính sẽ phi tang Nhĩ như cách đã làm với cụ Ngoai và thìa cho chắc. Nhưng có kẻ đã không được rồi. Với hai nhát dựa vào đầu và bụng, cùng dòng nước lạnh ngắt đang cuồn cuộn chảy kia, làm gì ai mà sống nổi chứ? Tuy nhiên, tên Thang vẫn cảm thấy có gì đó xốn sang sâu thẳm trong tâm khảm. Giờ thì hắn mới bắt đầu run sợ trước những điều ác độc đã gây ra. Vội vã chạy về nhà của mình, Thang dọc theo ruộng, vào bằng lối sau hè. Hắn lo rằng ai đấy sẽ phát hiện ra hắn vẫn còn thức vào giờ này. Mụ Hót đang ngáp dài, ngồi chờ chồng bên ngọn đèn. Chợt có bàn tay khẽ chạm vào vai của mụ. Ôi! Giời ạ! Làm cái giống gì lén la lén lút thế hả? Thót cả tim. Tên Thang nuốt nước bọt, không còn cái vẻ ngông nghênh như thường ngày. Hắn bỗng quỳ xuống ôm chân vợ. Bà ơi!
bà cứu tôi với bà ơi. Sao? Ông giết một lúc 3 người á? Ôi, bà ơi là bà, nhỏ tiếng thôi. Mụ hót bần thần khi nghe chuyện tài đình mà chồng đã gây nên. Phải một lát sau, mụ mới dần bình tâm trở lại. Hắn đứng dậy, hót rời khỏi ghế. Dù thế nào đi nữa, chuyện cũng đã lỡ làng rồi. Xem như đó là cái báo ứng bọn nó phải nhận được, vì đã hại vợ chồng ta. Nhưng bà ơi, tôi lo quá. Lỡ có sơ hở gì, nhỡ đâu thằng Nhĩ còn sống thì sao? Ông đừng có vớ vẩn. Bị vậy, đến thần tiên chẳng cứu được ấy. Để tôi nghĩ xem. Chúng ta phải giải quyết cho xong trước khi mặt trời mọc. Là kẻ đa mưu, mổ hót đã lên được cách thức. Ta cùng Thang băng qua ruộng vắng, đến nhà vợ chồng Thìa một cách cẩn thận nhất, vì giấc đây đã bắt đầu có người dậy rồi. Vừa vào bên trong, Thang và vợ cùng nhau gom đồ đạc, tiền vàng, những vật có giá trị. Cả hai sáng mắt trước tài sản vợ chồng kia dành dụm. Chúng như quên cả những sợ hãi. Chất 2 bao chứa thi thể không toàn thây lên lại xe. Thang đẩy thứ ấy vào thẳng trong nhà. Tới lúc rồi, với thùng dầu mang theo, lại có dầu vợ chồng Thìa đã trữ sẵn sau bếp. Tên Thang và mụ hót dưới đầy thứ chất lỏng ấy, từ đầu cho đến cuối nhà. Củi khô chúng vứt ngổn ngang. Xoảng, hót thả chiếc đèn dầu xuống đất với vẻ thích thú. Nhưng không, mọi chuyện hoàn toàn khác với ý nghĩ của chúng. Ngọn lửa chợt tắt ngay sau đó. Hả? Quái lạ. Để tôi. Thật chẳng thể nào ngờ, loay hoay gần cả nén nhang, hai vợ chồng xấu xa vẫn chẳng tài nào mồi lửa được. Bấy giờ chúng hoang mang nhìn nhau, mồ hôi nhễ nhại trên trán. Chuyện này rốt cuộc là sao đây bà? Giời ạ, ông hỏi tôi thì tôi biết hỏi ai. Mau nghĩ cách khác đi bà ơi, trời sắp sáng đến nơi rồi đấy. Mụ vợ trầm ngâm, nhìn vào mớ đồ giá trị của vợ chồng Thìa đã chất vào bao. Ta chợt nảy ra một ý. Ông, tôi có cách rồi đây. Chỉ lát sau, tên Thang đã mặc xong bộ đồ mà hắn thường hay thấy Nhĩ mặc. Mụ hót thì khoác áo quần Thìa vào người. Chúng cài then, đóng chốt các cửa sổ, cửa chính kín mít lại. Cả hai thấy như vậy đã ổn thỏa, liền bước ra sân. Bọn chúng đội trên đầu chiếc nón lá lụp xụp, kéo theo cái xe chất mớ tài sản của vợ chồng Thìa. Xác người thì để phía dưới, phủ rơm thật kỹ. Cả hai đang hướng về phía chân núi phía tây. Đó là chốn heo hút nhất vùng này, cây cối rậm rạp, lại hiếm ai lui đến, nên rất thích hợp cho việc phi tang xác chết. Phải như vậy, bởi vì nếu giờ vợ chồng Thang về nhà theo cái ý định ban đầu là quảng xương thịt cho cá ăn, sẽ có kẻ giờ đã thức, phát hiện sự bất thường ngay. Ê, coi chừng! Thang và mụ hót bước chậm lại. Chúng không ngờ con đường mòn ở nơi hẻo lánh này cũng có người đi qua. Trùng hợp đấy lại là một bà nhiều chuyện trong làng. Ủa, hình như phải hai em không? Thì Nhĩ. Tên Thang đã thủ sẵn một con dao trong người, phòng khi chuyện gì bất trắc, cùng lắm hắn sẽ lấy thêm mạng ai đó. Nghe có người vừa gọi, Thang hạ xe xuống. Hắn từ từ luồn tay vào áo. Mụ hót thì không chút hoảng loạn, bèn gật đầu đáp lại tỉnh bơ. Chào chị đi đâu sớm thế ạ? Ở đây mọi thứ mờ mờ trong sương khói, khó mà nhìn rõ được người đối diện. Nhưng bà lắm chuyện vẫn nhận ra được điểm lạ. Ủa, sao giọng em hôm nay khác thế? Hay lâu quá không nói chuyện chị quên? Mụ hót vờ ho liền mấy cái. Dạ, em vừa hết bệnh chị ạ. Ra vậy. Thôi, giữ gìn sức khỏe nha em ơi. Chứ như mợ của chị thì đang ốm nặng lắm đấy. Giờ ngày nào chị cũng qua đấy sớm vậy nè. Ôi, cực cho chị quá. Người đàn bà bắt đầu
chú ý đến chiếc xe kéo. Ủa, còn hai em, sáng sớm đi đâu mà mang lắm đồ thế? Mộ Hót lường trước được sẽ có ai đấy hỏi như vậy. Sẵn câu trả lời trong đầu, Mộ đáp rất nhanh. Hôm qua, em với chồng có đi tiệc ở huyện bên, gặp được ông chủ lớn. Ông ấy bảo sắp sửa mở xưởng trong Nam, muốn hợp tác cùng vợ chồng em, nên giờ phải tranh thủ lên tàu chị ơi. Ồ, là hai vợ chồng không ở làng nữa à? Không đâu chị, đi tầm tháng thôi, xong bọn em về mà. À, ủa, nhưng sao hai em đi lối này? Bến tàu phải ở... Dạ còn sớm nên bọn em dạo chút đấy mà. Cái đường này đến ngã ba mình ra bến được mà chị, hơi xa chút thôi. Với những lý lẽ đầy lắt léo của Mộ Hót, người đàn bà kia dễ dàng bị thuyết phục, cứ ngỡ đang nói chuyện cùng vợ chồng thìa thật. Thế thì chúc hai em lên đường bình an nhé, giờ chị phải tranh thủ đi đây. Dạ, chị cũng vậy nhé. Người kia vừa đi khỏi, vợ chồng tên Thang đã cười ré lên. Kế hoạch của chúng đến giờ vẫn chót lọt. Không bao lâu, cảnh rừng tĩnh mịch đã hiện trước mắt của hai kẻ gian ác. Chúng không vào quá sâu, vừa tìm được một chỗ cành lá tùm, có cây đinh hương, cổ thụ, dây leo chằng chịt. Tên Thang liền tiến hành đào hố gần đấy ngay. Chập sau, chôn vùi xong hai cái bao chứa thi thể. Mộ Hót còn nhổ một bãi nước bọt, cho bọn bay khỏi siêu sinh. Mụ đàn bà độc địa ấy dẫm lên mấy cái, lên phần đất đã phủ lá khô cho hà dạ. Tên Thang cười khoan khoái. Đủ rồi đấy, về ngủ một giấc thôi. Những ngày tiếp sau đấy, tin vợ chồng thì đã đi về phương Nam, truyền từ tai người này qua người kia. Ai ai cũng cho rằng sự thật là thế. Chẳng người nào nghi ngờ gì cả. Chỉ có mấy ông, mấy thợ làm ăn với Nhĩ là khó chấp nhận được điều này, vì họ rõ Nhĩ là người luôn đặt chữ tín lên hàng đầu, còn biết bao công việc chưa xong, giờ sao có thể đột ngột đi khỏi chứ. Nhiều kẻ ác ý thừa cơ đâm chọt, bảo vợ chồng ấy chỉ sống bằng mặt mà không bằng lòng, nhận tiền ứng của người ta rồi kiếm cớ trốn mất, xong còn vẽ ra đủ điều thị phi nói không thành có. Chẳng mấy chốc thì và Nhĩ trở thành tâm điểm trong mấy câu chuyện kể về phường xấu xa bỉ ổi. Về phía vợ chồng nhà Thang, bọn chúng hà giả vô cùng trước cái cảnh hiện tại. Không chỉ có vậy, giờ có cả mớ tiền, tha hồ mà tiêu xài. Mụ vợ thì lo ăn diện, mua sắm áo lụa, vòng đeo, giấc nào rảnh lại ra sòng bạc. Tên chồng thì không kém, lần la hết quán này đến quán khác, kết giao thêm với bọn tạp nham. Vài lần vợ chồng ấy còn tủm tỉm với nhau về cái hạn đã qua đi, vận may đang đến. Chúng đinh ninh rằng đã giải được ngài trừng trị kẻ thù thành công. Nhưng nào phải vậy, những gì chúng nghĩ đều không có căn cứ. Mọi thứ chúng hưởng đều chỉ là thành quả của người khác mà thôi. Sáng hôm ấy, Thang ngồi dùng trà với một tên hắn vừa quen biết được vài hôm ở quán rượu. Kẻ này lúc nào cũng ăn mặc sang trọng, nói năng thì tựa rót mật vào tai. Hắn nhận mình là một ông chủ, Tây Tàu gì đều đã đi hết. Tên Thang nghe hắn bảo gì cũng răm rắp tin vào, nghĩ rằng đây là quý nhân đến để phù trợ mình. 1 năm trước, tôi cũng như bác bây giờ. Bác biết không, tôi rất ít khi cho ai bí quyết làm giàu của mình. Nhưng kể từ lúc kết tình bằng hữu với bác đây, tôi quý lắm, cứ muốn chia sẻ hoài hoài à. Nghe tên kia nói lời mát lòng mát dạ, Thang khoái vô cùng. Kẻ ấy bèn đưa cho gã một chiếc túi nhỏ, đổ ra là nắm hạt giống. Hử, cái này là của cây gì vậy? Tên kia che tay trước miệng khẽ đáp. Thuốc phiện đấy. Thấy có sự e dè trên khuôn mặt của Thang, hắn vội xua tan bằng những lời bay bổng ngay. Trồng một vụ ăn 3 năm chưa hết. Thậm chí muốn vũ khí là có vũ khí, muốn chức quyền thì rất dễ dàng, nhà cao cửa rộng, đi đâu ai cũng cúi chào. Không chừng cả cái tổng, thế còn bé, cái vụ này còn thuộc về bác đấy.
Tôi chỉ muốn trao cho bác cơ hội đổi đời thôi. Mà cơ hội thì không đến nhiều lần đâu. Cặp mắt Thang sáng rỡ, hắn lúi húi hốt hạt giống về phía mình. Tôi xin nhận. Kia mà, hơi ít thì phải. Kẻ kia cười thích thú, tay bấm bấm như đang tính toán. Dĩ nhiên, nhiều ấy chỉ được tầm vài 300 nén vàng thôi. Cái gì? Thằng há hốc muốn toác cả mồm. Chỉ một nắm bé xíu thế này mà được ngần ấy á? Kẻ kia gật đầu. Thang chảy dãi thèm thuồng. Hắn bắt đầu lẩm nhẩm về số tiền sẽ kiếm được nếu có nhiều hạt hơn. Tôi cần 1 cân. À không, ít quá, 1 yến. Vậy vẫn chưa đủ lắm. Thôi được, 1 tấn nhá. Nhưng hơn lại càng tốt. Bác cứ việc an tâm, bác cần bao nhiêu tôi cũng đáp ứng được cả. Chỉ có điều bên kia cả 2 ngón tay vào nhau. Thang hiểu ý ngay. Tiền không là vấn đề. Trời chiều, tên tham lam vui vẻ ra về. Giờ hắn đã say bét nhẹ. Trên tay Thang vẫn cầm cái tờ giấy mà kẻ nhận mình là ông chủ lớn đã đưa cho. Đủ tiền rồi, giá này tôi chỉ bán cho người thân trong nhà thôi đấy. Vì lượng lớn nên đúng ngày cuối tuần bác đến xưởng tôi ở Khúc Đô để nhận đấy nhá. Bác cứ việc an tâm, mang theo giấy này là được. Thang nhớ lại lời của kẻ kia nói, hắn cười khoái chí, vừa đi vừa gào như một kẻ điên. He, ta sắp giàu rồi, ta sắp giàu to rồi. Dưới nắng chiều vàng hoe, Thang dựa lưng vào cái cột trước hiên nhà. Hắn vẫn đang còn trên mây, đầu nghĩ ngợi, mong sao nhanh đến ngày để đi nhận hàng. Đúng là từ cái lúc thoát khỏi ngải của bọn nó, cuộc sống ngày càng tươi đẹp. He. Hắn cười một mình. Hắn vu vơ đếm mấy đầu ngón tay. Để xem, từ hôm đó đến nay chắc hơn tháng rồi nhỉ. À, hình như là tròn 49 ngày rồi thì phải. Thang đứng dậy vươn vai. Mà thôi kệ đi, chắc giờ bọn nó bị giam dưới âm ty rồi. Vào trong phòng, Thang ngả lưng lên chiếc giường êm ái của hắn. Đánh một giấc rồi dậy ăn cơm nào. Sướng ơi là sướng. Tên ấy ngủ thiếp đi một cách ngon lành. Trong căn phòng giờ này chỉ còn mỗi tiếng ngáy của hắn. Chợt, cộc. Đứa nào đó? Cộc. Tao hỏi đứa nào? Cộc. Mẹ tôi nha mày. Thang tức mình mở mắt ra. Hắn bò ngay khỏi giường. Muốn ăn đòn hả? Mày tới số rồi sao? Cạch. Thang đạp phăng cánh cửa. Hắn nổi khùng. Nhưng sau đấy cảm xúc tức giận lại hóa mông lung. Thang nhìn qua nhìn lại, chẳng hề có ai cả. Quái thật, chắc là gió thôi. Quay trở lại giường, hắn nhắm nghiền mắt lại. Cùng lúc này, tiếng gõ cửa lại vang lên, nhưng lần này to hơn hẳn. Cộc. Thang nghiến răng, hắn cố kiềm cơn tức lại, từ từ bước xuống giường. Tên ấy rón rén, di chuyển thận chậm đến cửa với ý định sẽ bất ngờ tóm cổ cái kẻ đang phá hắn. Cộc, tao cho mày chết. Dầm. Thang đá hết sức vào cánh cửa, đến nỗi nó văng luôn xuống đất. Đâu? Mỹ đâu rồi? Không một ai gần đây cả. Thang đang điên tiết thì bỗng hắn phát hiện dường như có ai đó ở cuối nhà, hướng ra sau hè. À, đây rồi, lần này thì biết tay tao. Không gian của ngôi nhà bấy giờ đã chìm trong những vệt tối loang lổ. Thang sồng sộc hướng đến thứ ánh sáng nhạt nhòa cuối cùng của ngày dài. Vừa bước ra sau hè, tên ấy đã vội khựng lại. Cặp chân mày của hắn sát vào nhau. Thang không rõ đây là thật hay mơ. Dưới vùng trời u ám đến lạ, những tia nắng cuối cùng sắp tắt. Thang thấy có một người đang ngồi quay lưng về phía hắn trên cái bục đá, đang nhặt từng cọng rau. Cách ăn mặc và dáng vẻ này chẳng thể lẫn vào đâu được. Thang chắc chắn rằng đó chính là Thìa, em gái hắn. Đôi bàn chân Thang như bị chôn tại chỗ.
Tên ấy chẳng dám bước đến, nuốt liền mấy cục nước bọt xuống cổ họng. Thang lắp bắp hỏi, mày là mày phải không? Người kia im ỉm, tay vẫn trọn, vẫn ngắt những chiếc lá sâu. Chẳng phải mày đã chết rồi sao? Không nghe tiếng đáp lại, Thang ngày càng lúng túng. Mày, rốt cuộc mày về đây làm gì? Bấy giờ, một giọng vang lên. Những âm thanh ấy vô cùng dị thường, lúc cao ngất ngưởng, lúc lại thấp đến tận cùng. Nó khiến từng mảng da trên người Thang dựng thành cục. Tôi về để lấy lại tiền. Nghe vậy, Thang bỗng thấy khiếp sợ vô cùng. Hắn cố giữ bình tĩnh lại, hai tay đang run cầm cập nhưng vẫn cố chắp lại. Thìa, anh biết mày trước nay luôn coi trọng tình nghĩa hơn tiền bạc mà phải không? Xem như mày nhường cho anh đi, đòi lại làm gì? Bỗng giọng nói của người kia biến đổi, nghe cao vút như mũi tên phóng lên tận không trung, rồi chĩa thẳng vào đầu Thang mà đâm xuống. Tiền của người chết thì không dùng được. Thì xoay thoát lại, Thang như chết điếng trước dung mạo của em mình lúc này. Khuôn mặt cô nhìn chẳng ra gì nữa. Một con mắt lồi dưới cằm, một con thì ở trên má, sống mũi gãy làm đôi. Cái mồm thì há rộng, kéo dài từ lỗ tai đến tận trán. Máu me bét đẫm hết mặt hết cổ cô. Chúng không ngừng chảy xuống tay, vương vãi vào mớ rau thìa đang nhặt. Hồn vía Thang thoáng chốc tựa bay khỏi thân thể. Hắn chẳng biết làm gì hơn ngoài tiếng la trong kinh hãi tột cùng. Tha cho tao. Cộc cộc cộc, cộc cộc cộc. Hòa lẫn trong tiếng gào điên dại của Thang là âm thanh cửa lại bị đập liên hồi, kèm theo những giọng gấp gáp. Anh hai ơi, để tao. Dầm, mấy tên đàn em của Thang phá cửa xông vào. Anh hai, anh làm sao thế? Anh! Tên Thang giật bắn mình. Hắn tức thì mở mắt ra. Không còn là khung cảnh phía sau hè. Căn phòng lờ mờ trong ánh đèn. Trước mặt Thang là bọn đàn em đang hoang mang. Trông tên ấy y hệt một kẻ từ địa phủ trở về. Mặt mày thì tái nhợt, hai con mắt thì đờ đẫn. Anh hai! Mày coi anh hai có sốt không? Tránh ra! Thang hất tay một tên tính chạm vào trán mình. Hắn gượng gạo bò dậy, lắc lắc cái đầu liên tục, nhìn xung quanh. Thần sắc của Thang dần dần trở lại bình thường. Hắn thở phào. Ôi may thật, chỉ là ác mộng. Anh hai mơ thấy gì hả? Mẹ bọn bay, hỏi lắm thế à? Ai cho phép bọn mày vào đây? Thang lớn tiếng. Dạ xin lỗi anh, chúng em cũng không muốn vậy đâu. Nhưng chị hai gặp chuyện rồi anh ơi. Cái gì? Ngoài trời tối đen, cơn mưa trên cao chẳng ngừng ào ào như thác đổ. Và vài tên đàn em cuống cuồng chạy giữa con đường đầy bùn đất về phía nơi mụ Hoắt gặp nạn. Hóa ra, cách đây nén nhang trước, có người phát hiện mụ ấy bị cách cây cổ thụ gần đình làng đè. Mưa to gió lớn, đến giờ vẫn chưa giải nguy được. Mẹ kiếp, sao không ở lại cứu chị mày? Còn tìm tao thì một thằng được rồi. Tên Thang quát mắng. Hắn đang rất lo cho vợ mình. Dạ, đúng là có mình em thôi, nhưng tiện đường nên em kêu mấy thằng này đấy anh hai ơi. Đến nơi, Thang trông thấy nhiều người đang nỗ lực nhấc cái thân cây to tướng lên. Mụ Hót quặn đau, mồm la oai oái không ngừng. Hai chân của mụ ta đã bị đè đến dập nát, máu cuốn theo nước mưa đục ngầu cả dòng. Ôi bà ơi, sao lại thê thảm như vậy chứ? Thang mếu máo. Hắn chẳng chần chừ lao đến rất nhanh, cùng với mọi người tìm cách đẩy thân cây ra. Bọn mày còn đứng đó làm gì hả? Mau đến phụ một tay đi. Nào, 2, 3, 2, 3. Gắng thêm chút nữa nào, 2, 3. Sau một hồi cố sức, cuối cùng cả toán người cũng nhấc được thân cây lên. Vài tên đàn em nhanh tay kéo mụ Hót thoát khỏi cảnh ngặt nghèo. Lúc này vì đau đớn, mụ ấy đã bất tỉnh. Đổi mưa đổi gió,
Thang và bọn đàn em đưa người đàn bà ấy về nhà. Chúng chia nhau ra, gấp rút đi tìm thầy lang giỏi về xem. Mấy đứa nhỏ thấy mẹ bị như vậy, đứa nào cũng khóc la om sòm, làm cho cảnh lại thêm rối. Đến khuya, mọi chuyện tạm cho là ổn. Ông thầy thuốc thở dài nhìn vào hai cái cẳng đã quấn đầy băng vải của mụ Hót. Cũng dần tỉnh. Hiện tại đã không còn gì nguy hiểm rồi, mà tôi phải xin lỗi chú. Khả năng của tôi chỉ đến đây thôi, có thể quãng đời còn lại cô nhà không thể đi được nữa. Tên Thang như hóa điên, hắn túm chặt lấy hai vai ông lang, lay người ấy dữ dội. Sao lại thế? Tôi không cần biết, ông phải tìm ra cách cho tôi. Tiền ông muốn bao nhiêu, tôi sẽ cho ông. Hãy giúp vợ tôi đi. Được rồi ông, mụ Hót lên tiếng yếu ớt. Cho người ta về đi, khuya lắm rồi. Mai ông đưa tôi lên viện của Tây ấy, ở đó chắc là sẽ chữa được thôi. Thầy lang đi khỏi. Trong căn phòng lúc này chỉ còn có hai vợ chồng. Bà ăn húp chút cháo đi. Mụ Hót lắc đầu. Bỗng mụ ta nắm chặt cánh tay chồng, giọng run run. Có chuyện này tôi phải kể ông nghe. Lúc trời bắt đầu nổi giông gió, mụ Hót mới từ sòng trở về. Vừa đi ngang qua đình, mụ chợt nghe thấy có tiếng cười khẳng khặc ở đâu đó. Nhìn xéo qua, mụ hốt hoảng. Thấy Thìa đang đứng dưới gốc cây tối. Điều kỳ dị là người ấy đang nhe hàm răng, càng cười, hai cái nanh trong miệng càng mọc dài xuống. Hót sợ quá, cong giò mà bỏ chạy, thì lại thấy Thìa xuất hiện ngay trước mặt. Cô ấy cầm chiếc cưa mà Nhĩ thường dùng. Chỉ một nhát, cả cái thân cây lớn đã ngã dập xuống đè lên người Hót. Khi đó thì nghiêng đầu nhìn mụ ta, hai cặp mắt chuyển dần sang màu máu, như thể sắp ăn tươi nuốt sống Hót vậy. Mụ không biết phải làm sao, gào thét cầu cứu. May thay có mấy bác chạy lại thì mới chịu biến đi mất. Vơ vẩn, do gió mạnh vật đổ thôi, tôi còn thấy cả rễ trồi lên mà. Thang ngoài mồm phản bác, nhưng trong lòng hắn vô cùng sợ hãi, nghĩ đến giấc mơ lúc chạng vạng. Giờ thì chuyện này. Thang lập tức đứng dậy. Ông đi đâu đấy? Đang nói chuyện mà. Tôi ra đây một lát. Thang vừa đi vừa ngẫm. Nguy thật rồi, có khi nó đã tìm được đường về đây báo thù. Thang đang lo lắng cho bọn trẻ. Mở cửa ra, hắn ngó vào trong phòng. Hai đứa gái đã ngủ say. Giường bên kia thì Thang hoảng hồn, chỉ còn mỗi thằng nhỏ thôi. Thằng lớn năm nay 12 tuổi, thường gọi là cu anh, đã biến đi đâu mất rồi. Đấy lại chính là đứa con mà Thang đặc biệt thương yêu. Gã ta đi khắp nơi trong nhà, nhưng vẫn chẳng thấy con mình đâu. Đang lo cuống cả lên, chợt hắn nghe có tiếng động bên ngoài. Thang liền nhìn qua cửa sổ. Tên ấy thở phào. Ôi, may quá. Thằng kia, giờ này sao không đi ngủ đi hả? Ồ, là thằng bé đang ngồi cạnh bên con chó, thường bị gọi với cái tên Câm. Tao cứ tưởng nó chết, hay ai bắt rồi chứ. Nó bị làm sao vậy? Con chó ấy đang lờ đờ dưới đất, mõm nó ỏng ọc ra thứ gì đó trông như bùn. Tội nghiệp Câm quá cha ơi. Hồi nãy con đi tiểu, thấy nó bị vậy nè, không biết làm sao cứu nó nữa. Thôi kệ nó đi, nó tới số rồi. Vào trong ngủ liền cho tao. Bước được đoạn, chân tên Thang vô tình đá phải vật gì đó. Hắn bèn chìa cây đèn xuống để soi thử. Gì vậy cha? Đó là một cái bát cũ mềm đầy vết nứt nẻ. Trong ấy toàn là phân bò, rác nến. Chỉ bấy nhiêu thôi cũng đủ Thang liên tưởng đến một việc. Hình như hồi đấy con Thìa thường cho chó ăn trong cái bát này. Không lẽ thật sự nó đã về đây sao? Giống như những câu chuyện truyền miệng Thang từng được nghe. Bằng nhiều cách, ma quỷ trao cho ai đấy thức ăn. Đến khi bừng tỉnh, chẳng có gì ngoài đất cát và phân ngập cả mồm. Đến con vật mà nó cũng không tha sao? Mày ác lắm Thìa ơi, để tao xem bản lĩnh của mày tới cỡ nào. Thang nghiến hàm răng lại.
đăm đăm cặp mắt giận dữ về phía màn đêm. Ngay ngày hôm sau, tên ấy treo nhiều túi đậu xanh khắp nhà. Dân ở đây quan niệm thứ ấy chỉ có thể giúp xua đuổi tà ma. Cảm thấy chưa đủ, Thang còn lấy nước tiểu của bọn trẻ tạt ở lối chính và cách cửa sau hè. Hắn cho rằng tự thân có thể đối phó được.